បងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះធ្វើមានអីទៅម្ហូបអីទៅនេះយើងខត្រីសង្វាជាមួយត្រីសង្វាយើងលាងសិនទៅយើងលាងឲ្យជ្រះសិនទៅយើងដាក់មកជួយឆ្នាំក៏បានចាក់ចូលខ្លាំងក៏បានយើងលាងនេះមកនេះគឺស្តុកយើងបងប្អូនពីមុខហេបុញមក
ấm mà bò tôm nó còn mới về cắt lăn còn phải trồng quả nó lăn áp không thấy nữa còn con chui subscribe nhóm nè môi không mình cầm lăng chặt lực thực chất ngầm phơi thực chất phơi tray thì nó chưa subscribe nó mà cô môi mà tiếp làm thế như cô bây giờ mình ngâm thịt xanh mất không có rồi con chăm và pram là tí rồi nó phù hợp thôi đi phù hợp lâu giờ cắt có năm mươi vật hòm mấy khi nhé bọn còn một con thịt nó cô tới một bạch sạch dương bạch cô đây lọt nó thịt anh thấy chuyện xanh ngọt nè nhầm chưa nhâm ơi không có ban nhắm mà nhầm chưa nhâm ơi